Điều này ở lúc chúng ta đêm. Prepared, but I know it's something that God wants to make so real to us in the last morning that we're having together. Tôi không có chuẩn bị điều này, nhưng mà tôi tin là Chúa Ngài muốn làm rõ điều này cho chúng ta vào cái buổi sáng cuối cùng ngày hôm nay. I love the book of Isaiah. Tôi thì rất là thích sách Esai. I'm going to take you mainly into the book of Isaiah. Và tôi sẽ chủ yếu dẫn quý vị đến sách Esai. And talk to you a little bit more about the power of a servant. Và tôi muốn chia sẻ thêm, nói thêm với quý vị về sức mạnh của những quyền năng của một người đầy tớ. Bởi vì mỗi một người trong chúng ta là đầy tớ của Đức Chúa Trời Chí Cao. Và quyền năng, sức mạnh của một người đầy tớ in that 3.5-year span of his life, from the age of 30 to 33.5. Và đó là quyền năng mà chúng ta thấy ở trong cuộc đời của Chúa Giêsu, bắt đầu từ năm Ngài 30 tuổi cho đến 33 tuổi. Supernatural signs and miracles. Amen. Và chúng ta thấy là gì? Chúa đã làm những cái dấu kỳ và phép làm vô cùng là phi thường. So I call this little teaching the power of a servant. Và tôi muốn nói một xíu về quyền năng của một người đầy tớ. You and I are living in the midst of a church world. Quý vị và tôi đang sống trong thời kỳ hội thánh thế giới that feeds on the spectacular. Và chúng ta ăn nuốt những điều phi thường của Chúa. People like to see something that's spectacular. Người ta thì thích nhìn thấy những điều phi thường. And some people in church life today need to kind of hear bells ringing. Và một số người ở trong hội thánh ngày hôm nay họ cần những cái điều chúng như thế là gì, phải có chuông rung, ví dụ như vậy. See lights flashing. Hay là nhìn thấy trong những cái đèn gọi là nó nó phải chiếu ra để có thể giúp họ tiếp tục trên con đường bước đi theo Chúa. And this is why God wants to release to us the tremendous power there is in just simply you and I moving as a servant of the Most High God. Đây là lý do Đức Chúa Trời Ngài muốn chúng ta sống động ở trong quyền năng lớn lao của Ngài bằng cách nào? Chúng ta cứ là người đầy tớ của Đức Chúa Trời. In Acts 10:38, ở trong sách Công vụ đoạn 10 câu số 38, we read how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power. Thế nào Đức Chúa Trời đã sức dầu cho Giêsu người Nazareth bằng Thánh Linh và quyền phép. Anointing on his life, he went about doing that which was good. Và khi đã có sự sức dầu rồi ở trên đời sống của Ngài thì Chúa Giêsu đi ra làm các việc He này. brought healing to everyone who he met that was oppressed by the devil. Và Chúa Giêsu chữa lành cho mọi người mà Ngài gặp là những người bị quỷ ám. He was simply functioning as a servant of the Most High God. Và Chúa Giêsu hoạt động hoàn toàn là một người đầy tớ của Đức Chúa Trời Chí Cao. What a verse of scripture. Một câu kinh thánh rất là hay. The young man there with his head in his hands. This is a great verse for you. Ở mục sư mà chống tay đó, đây là một câu kinh thánh rất là đặc biệt cho mục sư. Personalize it. How God will anoint you with the Holy Ghost and power. Đức Chúa Trời sẽ sức dầu cho mục sư bằng Thánh Linh và quyền phép. What are you to do under that anointing? Và mục sư sẽ làm gì trong cái sự sức dầu đó? Very easy. Rất là dễ dàng. You go about doing those things that are good. Mình đi ra làm những việc lành. And bring healing into the lives of everyone you meet who's oppressed by và đem sự chữa lành vào trong đời sống của mỗi người mà mục sư gặp phải những người bị tà linh hoặc quỷ ám. Some of you will know the scripture in Acts 17:28. Một số người trong quý vị biết Công vụ đoạn 17 câu số 28. I love this verse. Tôi thích câu này vô cùng. It says, "In Him we live." Và nói là gì? Trong chúng ta sống động trong Ngài. In Him we move. Và chúng ta hành động trong Ngài. In Him we have our being. Và chúng ta thể có bản thể, thể hiện con người chúng ta ở trong Ngài. Tại sao? For we are His offspring. Vì chúng ta là con gái của Ngài. We are His sons. We are His daughters. Chúng ta là các con trai và các con gái của Ngài. Can we say that together? In Him we live. Quý vị chúng ta hãy cùng nhau nói đi ạ. Quý vị đọc câu kinh thánh nói đi. Chúng ta sống trong Ngài đó. Quý vị mở ra đi có gì đó. Đọc 2, 3. Chúng ta đọc lại đi quý vị, chưa có đọc ràng lắm. 2, 3. Yes.
Now I'm hearing him say something else to us on that. Và Chúa Ngài nói điều phi thường phải không ạ? We've just said, Lord, in you we live. Và chúng ta vừa mới nói với Chúa rằng, Chúa ơi, chúng con sống được trong Ngài. Và chúng ta có vì ý như xưa chúng con là gì ạ? Chúng con là sống của Ngài. Và Chúa Ngài mới đáp lại với chúng ta rằng, in you people I move. Hỡi các con, chúng ta cũng hành động trong các con. Hallelujah. I move. Và ta hành động, ta làm việc trong các con. I have my being. Và ta cũng bày tỏ chính ta trong các người. Dwelling within us by His Spirit. Có nghĩa là gì? Chúa Ngài cư ngụ trong chúng ta bởi Thánh Linh của Ngài. That scripture becomes so real to you. Và câu kinh thánh này trở nên rất là thực hữu với quý vị. Amen. The other day I gave you that verse in John. I'll give you the actual scripture today, John 8:29. Ngày hôm nay đó thì tôi có đưa cho quý vị một câu kinh thánh và tôi không nói địa chỉ, và hôm nay tôi cho quý vị địa chỉ đó là Giăng đoạn 8 câu số 39. When Jesus said, "He that sent me is with me." Chúa Giêsu nói là gì? Đấng sai ta ở cùng với ta. Never left me alone. Ngài không bao giờ bỏ ta một mình. For I always do that which pleases Him. Bởi vì ta luôn luôn làm điều đẹp lòng Ngài. I trust in our last morning together that we all go away with that thought in our mind. Và tôi tin rằng trong buổi sáng cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay, chúng ta rời đi và chúng ta sẽ có cái suy nghĩ đó ở trong đầu. We've been sent by God. Chúng ta được gì? We've been sent by God. Và chúng ta Ngài thì được Đức Chúa Trời sai đến. He has never left us alone. Chúa cũng sai chúng ta đến và Ngài không bao giờ bỏ chúng ta một mình. And if you and I continue to always do those things that will bring pleasure to Him, Và nếu quý vị và tôi chúng ta cứ tiếp tục làm những điều làm cho Chúa we're đẹp going lòng, to see ourselves doing great exploits for our God. thì quý vị sẽ thấy mình làm những cái điều rất là to lớn cho Đức Chúa Trời. So people really need a revelation of the power of a servant. Con dân của Đức Chúa Trời họ thực sự cần cái sự bày tỏ về quyền năng của người đầy tớ của Đức Chúa Trời. In some churches today, if they have what they call a miracle service, Ở trong một số ngày hôm nay, ở trong một số hội thánh đó thì họ ví dụ many họ có, people come along. khi mà họ nói đến những cái gọi là cái buổi nhóm gọi là phép lạ đó thì And có nhiều người đến, sometimes many people get disappointed. nhưng mà nhiều lúc có nhiều người cũng thấy thất vọng khi họ đến đó. But to get them to come and pray Nhưng mà để mà khiến họ đến đó để cầu and nguyện đó, fast để mà kiêng ngang đó, is another matter. thì đó lại là chuyện hoàn toàn khác. And yet people are more interested in the spectacular than they are interested in really seeking God. Và có nhiều người đó họ quan tâm đến cái việc là gì? Muốn nhìn thấy cái điều phi thường hơn là muốn, đúng không? Nhìn thấy chính Đức Chúa Trời. Now I took you the other day into Mark chapter 10. I shared with you when Jesus said that morning as He came to see His disciples, He said, "I'm going to Jerusalem." Và ngày kia đó thì tôi có chia sẻ với quý vị ở trong sách Mác đoạn số 10. Và ngày buổi sáng ngày hôm đó thì Chúa Giêsu đã hiện ra với các môn đồ và Ngài phán rằng, "I'm going to be killed." và Chúa nói là ta sẽ bị giết đi. And they didn't take much notice of Him saying, "I'm going to be killed." Khi Chúa Giêsu nói ta sẽ bị giết đi thì các môn đồ không có để ý câu nói đó cho lắm. James speaks first and says, "Oh Lord, when you're gone," he says, Can I sit at your right hand in the kingdom?" Ông Gia-cơ thì nói là Chúa ơi, khi mà Chúa đi rồi á thì ở trên thiên đàng con ngồi bên phải Ngài được không? Còn em con nó thì ngồi bên trái Ngài được không Chúa? The other 10 disciples, we're not told what they said, but I'm sure they weren't too happy with John. 10 ông môn đồ còn lại á thì chắc chắn là gì? Họ không có nói gì cả, nhưng mà chắc chắn là không có vui vẻ gì với hai cái người anh em này. And the powerful servant Jesus Và người đầy tớ đầy quyền năng đó là Chúa Giêsu. said, "Fellas, Và nói với anh em ta, in the world, men and women seek for position and authority. ở trên thế giới này người nam và người nữ tìm địa vị, But it's not to be so among you. nhưng mà chứa vào các con thì trở hề như For vậy. if you want to be great in my kingdom, Bởi vì nếu các con muốn làm lớn trong nước của you Ngài have to learn to be a servant. thì các con phải học để làm đầy tớ. And if you want to be the greatest, Và nếu con muốn làm người lớn nhất,
you're going to have to be the servant of all. thì con phải là người phục vụ tất cả mọi And then người. in verse 45 it says the Son of Man came not to be ministered unto, Rồi Ngài nói trong câu số 45 là con người đến không phải để được but phục he vụ, came to minister. He nhưng came mà to serve Ngài đến để and to give his life phục vụ và để dâng chính đời sống mạng sống của Ngài, for many. để làm giá chuộc cho nhiều người. Hallelujah. Now, from this, I want to take you into something very, very wonderful here in the book of Isaiah. Và từ đây tôi muốn dẫn quý vị đến một chỗ rất là tuyệt vời trong sách Isaiah. Maybe first, before I do that, I'll give you another scripture I gave you, I think, yesterday morning. Nhưng mà trước khi chúng ta đi đến đó thì tôi đưa thêm cho quý vị một câu kinh thánh nữa. And I put down here in my notes, when this body, the body of Christ, stops running after the spectacular, Và trong bài học của tôi đó thì tôi có ghi như thế này: khi mà thân thể này, tức là hội thánh của Chúa đó, ngừng chạy theo những điều phi thường one another in love, và trở thành những đầy tớ chúng ta phục vụ lẫn nhau trong tình yêu thương, we're going to see tremendous power. và chúng ta phụng sự Đức Chúa Trời, chúng ta sẽ nhìn thấy quyền năng vô cùng lớn lao phi thường. That was why Paul was so taken with this little company of people in the household of Stephanus when he wrote to the church at Corinth. Và đây là điều mà ông Phaolô lấy làm vô cùng là ngạc nhiên về một cái nhóm người ít ỏi nhóm lại ở tại nhà của Stephanas khi mà ông viết thư tín Cô-rinh-tô cho những người It's in Cô-rinh-tô. 1 Corinthians 16 and verse 15, the last chapter in the first book of Corinthians. Cô-rinh-tô nhất đoạn 16 câu 15 trở đi đâu quý vị. It says there that the people in the household of Stephanus had addicted themselves Và ở đó anh thấy nói là gì? Tất cả những người có mặt ở trong nhà của Stephanas là gì? Họ làm gì? Họ to dâng mình serving the Lord. để làm gì? Để phụng sự Đức Chúa Trời. They addicted themselves. The word addicted means when a person's addicted, they're given over to something. Amen. It's like drug addicts today. Ông dùng cái chữ addict tức là nghiền, không có việc họ nghiền chứ việc còn phụng sự Đức Chúa Trời, giống như người nghiện ma túy ngày hôm nay vậy đó. And there are all types of addicts, and the addictions out there in the world are terrible addictions. Và trên thế giới của chúng ta ngày hôm nay đó có đầy đủ, có nhiều loại cái sự nghiện ngập và vô cùng là kinh tởm But there khủng khiếp. obviously is a Holy Ghost addiction. Nhưng mà rõ ràng chúng ta đó thì chúng ta có việc chúng ta nghiền cái People in linh. the house of Stephanus were addicted. They were totally given over to serving the Most High God. Bởi vì chúng ta biết là gì, những người ở trong nhà của Stephanas đó thì họ hết lòng cái ý để mà hầu việc để phụng sự Đức Chúa Trời, And they were being honored for it. và họ được tôn trọng vì đối với điều đó. Amen. All right, now I want to take you just into a little bit of teaching in the book of Isaiah. Rồi bây giờ tôi dẫn quý vị đến sự dạy dỗ của sách Isaiah. I'd like to start in chapter 20, verse 3. Bắt đầu từ câu 20, đoạn 20 câu số 3. Talks here about God's servants. Ở đây thì nói về đầy tớ của Đức Chúa Trời. And in 20 and verse 3, Câu số 3 của đoạn 20. the Lord said, Đức Giê-hô-va bèn phán rằng: like as my servant Isaiah như đầy tớ ta là Esai has walked naked đã đi trần and barefoot for 3 years, và chân không trong 3 năm, and he did it to be a sign and a wonder làm dấu và điểm chỉ upon Egypt về Egypto and Ethiopia. và Ethiopia thế nào. Not easy for us to understand, Điều này không dễ cho chúng ta hiểu. but here Nhưng mà ở đây Isaiah obviously was one rõ ràng ông Esai in the will of God. là người bước đi trong ý muốn của Đức Chúa Trời. If you get disturbed by the word naked, does it mean he had to walk around totally naked? Khi mà chúng ta đọc từ ngữ gọi là đi trần ở đây không có nghĩa bảo chúng ta ngày hôm nay đi qua đi lại và trần truồng không lõa I lộ don't không phạm tội. think he actually did. I don't think he actually did. Và tôi không nghĩ là ngày trước ông Esai đã hoàn toàn là đi trần như vậy. But see, it's a spirit truth here. Nhưng mà chúng ta thấy có một lẽ thật của Thánh Linh ở tại đây. Amen. Amen. God can see everything about us. Có nghĩa là gì? Đức Chúa Trời Ngài nhìn thấy mọi sự về chúng ta. Around their feet. Và ông Esai thì đi trên không. But he did it to be a sign and a wonder. Nhưng ông đã làm những Guys dấu kỳ và and điểm chỉ. ladies that are here, you've been marked out by God to be signs and wonders
to the people of Egypt, which is the people of the world, and it also mentions the country Ethiopia. Và Đức Chúa Trời đó Ngài làm đã đánh dấu quý vị ở đây là những người sẽ làm những dấu kỳ và phép lạ cho người Egypt, tức là người thế gian. And Ethiopia is still functioning today. Ngài vẫn muốn chúng ta đi tiếp đến Ethiopia bởi vì hai đất nước này vẫn còn ngày hôm The nay. meaning of Ethiopia is deep darkness. Và Ethiopia có nghĩa là gì? Sự tối tăm vô It's cùng. a country where people are living in deep darkness. Đây là một đất nước mà người dân sống trong cái sự tối tăm vô cùng. Egypt speaks to us of the world. Egypto thì nói cho chúng ta biết về thế gian. And the reality of the scripture is God wants you and I, like Isaiah, to be a sign and a wonder to the people living in the deep darkness of this world. Và There are multitudes of them. Và thực tế của Kinh Thánh đó là gì? Chúa muốn chúng ta hãy bước đi giống như Esai. Chúng ta phải là những người làm những cái dấu kỳ và phép lạ cho những người sống ở trong cái sự tối tăm trong thế giới này. And then I'll take you into Isaiah chapter 22. Bây giờ chúng ta đi đến đoạn 22. And this is a very unusual verse, verse 20. Câu 20, một câu Kinh Thánh. Isaiah 22:20. Đoạn 22 câu 20. All these verses are particularly here for you this morning, folks. Và câu Kinh Thánh này đặc biệt sẽ cho quý vị buổi sáng ngày hôm nay. Hallelujah. And it says here, and it shall come to pass in that day, Trong ngày đó, that God says that I will call my servant Eliakim, ta sẽ gọi đầy tớ ta là Eliakim, and he's the son of Hilkiah. con trai Hilkiah. Now, when you study the name Eliakim, Khi mà quý vị nghiên cứu tên Eliakim, it means he was raised up of God to be a servant. thì tên này có nghĩa là gì? Người này được Chúa nuôi cho lớn để làm đầy tớ cho Ngài. So God, in a sense, was speaking to Isaiah in this. Và Đức Chúa Trời Ngài nói Telling với him that he Esai, was raised up of God to be a servant of the Lord. nói là gì? Hãy tham gia cùng với Eliakim, bởi vì người này sẽ được nuôi lớn lên để trở thành một đầy tớ cho Đức Giê-hô-va. So let's see what will happen to the one who's been raised up of God to be a servant. Vậy thì chúng ta hãy xem thử điều gì xảy ra với một người được nuôi, được chăn nuôi, được nuôi dưỡng để trở thành một đầy tớ cho Chúa. Which is every one of you handsome men that are here, and you beautiful ladies that are here. Quý vị ở đây toàn là những người xinh trai và đẹp gái. Just watch these scriptures, listen to these. Quý vị hãy xem và quý vị hãy nghe câu Kinh Thánh này. God says, I will clothe you with my robe. Chúa nói ta sẽ lấy áo ngươi mặc cho nó. What is God's robe? Áo của Chúa là áo gì quý vị? It's a robe of righteousness. Đó là chiếc áo của mình. I will clothe you with my robe. Chúa nói là gì? Ta sẽ lấy áo của ta mà mặc cho người. I will strengthen you with my girdle. Ta sẽ lấy tay giúp sức cho người. Amen. The girdle in Scripture speaks to us basically of the works that follow our salvation experience. Tay ở đây tức là gì? Nói về những cái công việc mà nó theo sau cái kinh nghiệm sự cứu rỗi của chúng ta. So I'm going to clothe you with my robe, the Lord says. Chúa nói là gì? Ta sẽ lấy áo sống ta mặc cho người, và ta sẽ lấy tay của người và giúp sức cho người. My government into your hands. Ta sẽ lấy chánh trị ta trao trong tay người. And you will be as a father to the inhabitants of Jerusalem. Và ngươi sẽ làm cha cho dân cư Jerusalem. You know, the Bible tells us we have 10,000 instructors in Christ. Và Kinh Thánh cho chúng ta biết là gì? Chúng ta có cả gọi là cả ngàn thầy giấy ở trong So đấng many Christ. people that tell us what we should do and what we shouldn't do. Có rất là nhiều người bảo chúng ta hãy làm cái này hay là không được làm cái này. But we have so few fathers. Nhưng mà cha đó thì chúng ta có. Amen. Amen. And we know what our heavenly Father is like. Và chúng ta biết cha thiên thượng của chúng ta thì như thế nào It's rồi. kind of good, even while we're in ministry today, if we can have somebody like a father. Và thật là tuyệt vời nếu ở trong chức vụ của chúng ta ngày hôm nay có But ai this đó tells us that God làm wants cha. you to be as a father. Và đây là điều Chúa muốn chúng ta trở thành, đó là gì? Chúng ta trở thành những người Those cha, that are coming into the church. làm cha cho những người đến với hội thánh. Then he says, I'll lay the key of the house of David upon your shoulders. Và Chúa cũng nói sao? Ta sẽ đem chìa khóa nhà David để trao cho người. God's got a key for you, folk. Đức Chúa Trời có chìa khóa dành cho quý vị. What do we do with keys? We open doors with Chúng ta dùng chìa khóa để làm cái gì quý vị? Chúng ta mở cửa.
And you're going to find that God's going to open door after door after door of service for Yes, you. Lord. Amen. Và quý vị sẽ thấy Chúa sẽ mở hết cánh cửa này đến cánh cửa khác dành cho quý vị là các đầy tớ của Ngài. And it's the key of the house of David. Và đó là chìa khóa của nhà David. And David was a worshipper. Và ông David là một người thờ phượng Đức Chúa Trời. Amen. And it means we're going to be a worshiping people. We're going to be a loving people. Và chúng ta sẽ trở thành những con người thờ phượng Đức Chúa Trời, là những con người yêu thương. Amen. And it says that God will open doors that no one will be able to shut. Và Kinh Thánh nói là gì? Đức Chúa Trời sẽ mở những cánh cửa mà không ai đóng được. Amen. You know, God has opened a few doors for me this week while I've been with you these few days. Hôm nay thì Chúa có mở vài cánh cửa cho tôi để tôi được có mặt ở đây với quý vị. And no one will be able to shut those doors. Và không ai có thể đóng được cái cánh cửa đó hết. And then he says, I'll fasten you as a nail in a sure place. Và cũng không ai mở được. Chúa nói sao? Ta sẽ I will fasten him as a nail in a sure place. ta sẽ đóng nó như đinh đóng nơi vững chãi, như đinh đóng cột. Đó, anh He hiểu was a không? great servant of the Lord that was fastened as a nail in a sure place when he was hung upon the cross. Amen. Chúng ta thấy là gì? Chúa của chúng ta đã bị đóng đinh vô cây thánh giá. He's talking here about his servants, and he says, and I will hang upon him. I'll hang upon my servant all the glory. Hallelujah. Bởi vì Chúa là một người đại đỡ, và Chúa nói sao? Chúa sẽ trở nên một ngôi vinh hiển cho nhà cha mình. Câu 24 là người ta sẽ treo trên đó mọi sự vinh hiển của nhà cha mình, tức là treo mọi vinh quang trên con của Ngài là Giêsu. The hymn is referring to the servant. Và Ngài đây tức là cũng là chúng ta là đầy tớ. I'll clothe him with my robe. Bây giờ chúng ta trở lại câu số 21. Strengthen him with my girdle. Là lấy áo sống mặc cho nó, Commit my government in lấy his tay hands. giúp sức nó, lấy chính trị giao cho tay nó. He will be and you will be a father to the inhabitants of Jerusalem. Và Ngài sẽ là, và quý vị cũng sẽ là cha cho nhiều dân I will lay the key of the house of David upon tức your là hội thánh, shoulders. và ta sẽ đem chìa khóa nhà David và để trên vai người. Open doors that no one will be able to shut. Và Chúa sẽ mở những cánh cửa mà không ai đóng được. And I think also that God will have us shut doors that no one will be able to open. Và Đức Chúa Trời Ngài cũng có những cánh cửa đóng lại và không ai mở được. And I'll fasten you as a nail in a sure place. Và ta sẽ đóng nó xuống như đinh đóng nơi vững chãi. You shall be for a glorious throne. Oh, hallelujah. Và nó sẽ trở nên một ngôi vinh hiển cho nhà cha mình. All of my glory. Người ta sẽ treo trên đó mọi sự vinh hiển của nhà cha mình. Hallelujah. 42. Let's go into chapter 42, folks. Rồi bây giờ chúng ta đi It's qua such an exciting journey to take you on here today. đoạn 42. Isaiah 42, verse 1 and verse 4. Verse 1 says, Behold my servant, whom I uphold. Bắt đầu từ câu số 1. Này này tớ ta là kẻ ta nâng đỡ, Whom my soul delights. là kẻ ta chọn lựa, là kẻ mà linh hồn ta lấy làm I đẹp gave it to lòng. you the other day, but I want you to see it in the context of today. Bữa trước thì tôi có nói rồi, nhưng mà ngày hôm nay tôi muốn quý vị nhìn theo cái mạch phần. Verse 1 says, God will uphold you. Rất là đẹp đẽ. Câu số 1. Này này tớ ta. The soul delights in you. Tôi nói là Chúa yêu thương quý vị và Ngài vui vẻ về quý vị. Put His Spirit upon you. Và Ngài sẽ đặt thần của Ngài trên quý vị. Down in verse 4 he says you will not fail. Rồi ở trong câu số 4 Chúa nói ngươi sẽ chẳng mòn He mỏi, says you will not be discouraged. ngươi cũng chẳng ngã lòng. Amen. Verse 6 he says I've called you in righteousness. Câu số 6. Ta kêu gọi ngươi trong sự công bình, And I will hold your hand. và ta sẽ nắm tay ngươi, And I will keep you. và ta sẽ giữ ngươi. It Hallelujah. tells us that we're being kept by the power of God. Và phía đó nói là gì? Đức Chúa Trời dùng quyền năng Ngài mà gìn giữ chúng ta. Until the fullness of salvation that will be revealed in the earth in these last days. Cho đến khi sự cứu rỗi được hiện ra đầy đủ ở trên đất này trong những ngày cuối cùng. Keep you. Chúa nói gì? Ngài sẽ gìn giữ quý vị. And I'll give you to be a covenant to people. Và Chúa nói là gì? Chúa sẽ ban dấu của Ngài cho dân Ngài. And I will
will give you to be a light out into the nations. Và Chúa nói là gì? Ta sẽ làm cho các ngươi thành sự sáng cho các dân. Amen. Quý vị sẽ là sự sáng cho các dân. Chúa ban các dân cho quý Put vị. yourself under the cover of His wings. Và quý vị là những người ở dưới bóng cánh của Ngài. Hallelujah. And then verse 7 says He'll use you to open blind eyes. Và câu số 7 Chúa nói sao? Để ta muốn các ngươi hãy mở mắt kẻ mù. And I guess that does mean we can pray for people who are blind and they will be healed. Có nghĩa là gì? Chúng ta có thể cầu nguyện cho người mù và họ sẽ được chữa lành. Another meaning also. Nhưng mà nó cũng còn có một ý nghĩa khác nữa. There are many people in our churches today Nhiều người trong hội thánh của chúng ta ngày nay blinded to the truths that you people have come to understand. họ bị che mắt khỏi những cái lẽ thật mà quý vị thì đã hiểu những lẽ thật đó rồi. And so God wants you to open those blinded eyes by sharing the truths that you Vì thế Chúa muốn quý vị hãy mở toan đôi mắt của họ và quý vị chia sẻ những lẽ thật đó cho họ. Quý vị thấy phấn khởi không? Hứng thú không? And then in verse 8, I can see Isaiah getting so excited here. Rồi, câu số 8 bây giờ tôi thấy quý vị hứng lên rồi đó. He says, the Lord will not give His glory to another. Chúa nói ta sẽ không nhường vinh quang ta cho ai khác. I told you the other day, you are not another. Nhưng mà ngày kia tôi có nói với quý vị không thuộc số người khác You đâu. belong to Him. Amen. Bởi vì quý vị thuộc về Ngài. Amen. Điều đó thật là đúng đắn. And I know that because of the words of Jesus. Tôi biết điều đó bởi vì sao? Đó là nhờ lời của Chúa Giêsu. Remember just Amen. before He went to the cross, Và nhớ trước khi Chúa Giêsu đi lên thập tự giá, He was in the garden of Gethsemane. Chúa Giêsu ở tại vườn Gethsemane. It was an agonizing prayer Đó là một lời cầu nguyện đau đớn của Ngài. because He knew what was ahead of Him. Bởi vì Chúa biết phía trước Ngài là điều gì. Dropping great sweat drops of blood as He was Và praying. huyết, mồ hôi của Ngài đổ ra những gì máu. He was in fiery, intense intercession. Và đó là một lời cầu thay, một lời cầu nguyện vô cùng là căng And thẳng. then He opened His mouth and He said, Father, Và Chúa Giêsu mở miệng mà nói rằng: hỡi Cha, the glory I had with you vinh quang con có với Ngài before the world began, từ trước sáng thế, I give it to them con trao cho họ so that they might become one, để họ được trở nên just một, as you and I are one. giống như Cha với con là một. But here He says, my glory I'll not give to another, but He certainly is manifesting it to us. Amen. Nhưng ở đây Chúa nói rằng Ngài sẽ không nhường vinh quang của Ngài cho ai khác, nhưng mà rõ ràng Chúa sẽ bày tỏ vinh quang đó cho chúng ta. The former things have come to pass. Những sự cũ đã qua đi rồi. I love the next word, new things do I now declare. Tôi thích những cái điều, những cái lời tiếp theo. Ta sẽ loan báo cho các ngươi những điều He's mới. not even saying new things do I now suggest. Chúa không nói là gì bây giờ ta đề nghị những cái điều mới cho các người. But He's making a declaration. Nhưng mà Chúa Ngài tuyên ngôn, Ngài tuyên bố. New things do I now declare. Chúa, đây là điều mà chúng ta phải tuyên bố Before bây they giờ. spring forth, He said, I will be telling you about them. Và trước khi những cái điều đó xảy ra, Chúa nói sao? Ta nói cho các ngươi biết trước những cái điều đó. Exciting journey is going to Đây là một cuộc hành trình rất là tuyệt vời sẽ xảy ra cho chúng ta. Hallelujah, đúng như vậy. Hallelujah. Now, chapter 43. Rồi, sau đoạn 42 là đoạn 43. Oh, let's go to 43:10. Chúng ta xem câu số 10. The Lord says that you may know me and believe me and understand that I am He. Chúa nói sao ạ? Các ngươi, ta biết các ngươi và các ngươi biết ta, và các ngươi sẽ hiểu rằng ta chính là đấng ấy. Before me there was no God formed, Yes. neither shall there be after me. Và Kinh Thánh lời Chúa nói như thế này: chẳng có thần nào được tạo thành trước ta, và cũng chẳng có thần nào sau ta nữa. Yeah. Vâng. Now this word witnesses, Chữ He says you are my witnesses. khi chúng ta nói về chữ các nhân chứng đó, I know this is the key verse for Jehovah's Witness people, amen. và Chúa nói chúng ta là nhân chứng trong Ngài, và chúng ta có một cái nhóm ngày nay gọi là chứng nhân Giê-hô-va đó. Paul in the New Testament tells us that we are to be witnesses unto God, amen. Và các trước giả Tân Ước cho chúng ta biết rằng chúng ta phải là các nhân chứng And he về opens it nói up về and Đức Chúa Trời. explains it to us that we are to be as crucified ones. Và chúng ta phải là những người chịu đóng đinh. We are to be as crucified ones. Chúng ta phải là những người chịu đóng đinh. Is a crucified one. Và ý nghĩa thật từ ngữ thật của người làm chứng đó, có nghĩa là chúng ta phải là những người chịu đóng đinh. Amen. And it's a great scripture there in 43. Now, there's more in 43. I've got to, don't want to
What's this? Yes, down in verse 6. Ở trong câu 6 vẫn còn nữa. Hold on, no, 43. Chờ một xíu ạ. Just give me a moment. I'll go into 40. Let me take you from 43:10 to 44:1 and 2. Bây giờ chúng ta sang đoạn 44 câu 1 và câu 2. Get ready, it's going to get real deep here, folks. Quý vị hãy sẵn sàng tinh thần đó, để quý vị không ngỡ ngàng. 44:1 and 2. Đoạn 44 Yet câu 1 và now câu hear, 2. O Jacob my servant, Bây giờ hỡi Gia-cốp đầy tớ ta, and Israel whom I have. hỡi Israel mà ta đã chọn. You make yourself a servant. I know that God will choose you. Amen. Có phải quý vị tự động muốn trở thành đệ tớ không? Không, Chúa đã chọn quý vị. He says, Thus saith the Lord that made thee, Hãy nghe Đức Giê-hô-va là đấng đã tạo nên con, and formed thee from the womb, đã hình thành con từ trong lòng mẹ, who will help thee. là đấng sẽ giúp đỡ con. Fear not, O Jacob my servant. Hỡi Ngài phán rằng hỡi Gia-cốp đầy tớ ta. He's there to help us, folk. Amen. Đừng có sợ, bởi vì Chúa nói Ngài sẽ giúp đỡ chúng ta. We've been made by Him. Amen. Và chúng ta do Chúa dựng nên. Formed by Him from the very womb of our mother. Và Amen. Ngài đã hình thành chúng ta từ trong lòng mẹ. Chúng ta được dựng nên một cách đáng sợ và lạ lùng. See, great things are said about the servant of the Lord Và in Chúa Isaiah. nói những cái điều rất là tuyệt vời về đầy tớ của Ngài ở trong Isaiah. In verse 21 of chapter 44, Câu 21. Thou shalt not be forgotten of me. Hỡi Israel, vì con là đầy tớ ta. Don't you meet a lot of people who feel that God's forgotten all about them? Huh? Chúa Ngài không có quen họ. God's promise to a servant is that you will never be forgotten of Him. Amen. Và Chúa có một lời hứa đối với đầy tớ của Ngài, đó là gì? Ngài sẽ không quên họ. He does not forget His servants. Chúa không có bao giờ quên đầy tớ của Ngài. In verse 26, He goes on to say that He confirms the word of His servant. Và câu 26 Chúa nói tiếp, Ngài chứng thực lời của đầy tớ Ngài. You know, if you're functioning as a true servant of God, Nếu quý vị thực sự là đầy tớ của Chúa and you speak a word, và quý vị nói lời của Ngài, God will confirm that thì word. chính Đức Chúa Trời sẽ chứng thực lời đó. The signs following. Và các dấu kỳ sẽ cắt theo. following. Các dấu kỳ sẽ cắt theo. Quý vị có thích điều đó hay không? He confirms the word of a servant with signs following. Chúa chứng thực lời của đầy tớ Ngài bằng It dấu kỳ says nó to là cắt theo. Jerusalem, it says to the church, Và điều này được nói cho Jerusalem, tức là cho hội Thou thánh. shalt be inhabited, Và gì? thou shalt be built. Người sẽ được xây dựng lại và người ta sẽ ở. I will raise up the decayed places. Và Chúa nói sao? Ta sẽ dừng lại các nơi đổ nát của nó. I put down in my notes here, when you see something that's decaying, it's dying. Và trong bài tôi có ghi như thế này, khi mà bạn thấy một cái điều gì đó But mà nó everywhere đang, the servant of the Lord goes, gọi là mục rửa, đó có nghĩa là nó đang chết đi. he speaks health, Nhưng mà Chúa he khi speaks strength. nhìn Jerusalem đó thì Chúa công bố sự sống. The servant is like a dentist, you know. A dentist? Một người đầy tớ đó thì giống như là một nha sĩ. A dentist that deals with the decay in our teeth. Amen. Nha sĩ thì xử lý những cái gì không có tốt nơi răng của chúng ta. But we're to heal the decay that's in people's lives. Amen. Và Chúa Ngài giống như là vậy, như Imagine thế if we trong đời all sống của were chúng ta. functioning as true servants of God, what would happen on the earth? Và Amen. quý vị hình dung thử xem, nếu tất cả chúng ta đều thực hiện đúng chức năng của mình là đầy tớ của Đức Chúa Trời thì điều gì sẽ xảy ra? Chúng ta sẽ đem sự sống vu sự chết. We'll speak faith to fear. Chúng ta sẽ nói đức tin với sự hãi. Chúng ta sẽ vui mừng thay vì đau buồn. Hallelujah. Now, I'm talking in dollars for a few moments. Being where I come from, we have dollars and cents. Ở tại nước Úc thì chúng tôi sử dụng đồng đô la Úc, đô la New Zealand với lại In cent. New Zealand, I'd say to them, folk, I want to give you a gift today. I want to give you all $1 million. Và ở tại Úc thì tôi thường nói với con dân Chúa là gì? Hỡi quý vị, tôi muốn cho quý vị cả $1 triệu New Zealand. Now, you know I'm not able to do that.
Và quý vị biết là tôi không có khả năng, tôi nói về thôi chứ tôi không có tiền để cho quý But vị. I'm going to give you something over the next few moments that's worth more than $1 million. Nhưng mà lát nữa là tôi cho quý vị điều còn giá trị hơn cả mấy triệu đô la đó. I want to give you 4 scriptures on darkness. Tôi muốn cho quý vị 4 câu Kinh Thánh nói về sự tối tăm. You see some of them in Isaiah. Ở trong Esai. And you're going to meet so many people who are living in darkness now. Và bây giờ quý vị sẽ gặp rất là nhiều người đang sống trong sự tối tăm. Even Christian people. Ngay cả những người đã tin Chúa rồi. And once you have these 4 scriptures working within your Và spirit, khi mà bạn đã có 4 câu Kinh Thánh này làm việc đã sống you're trong going to be bạn rồi, able to bring light into their darkness. thì bạn có thể đem sự sáng vào sự tối tăm của họ. So I want to give you first Isaiah 45 verse 3. Câu đầu tiên, Esai bản 45 câu 3. Just put 4 scriptures on darkness. 4, quý vị ghi cái tựa đề là gì? 4 câu Kinh Thánh nói về sự tối tăm. Isaiah 45:3. Câu đầu tiên, đoạn 45 câu số 3. It says, I will give you the treasures of darkness. Chúa nói như thế nào? Ta sẽ ban cho các ngươi của báu bí ẩn, tức là trong nơi tối Give tăm, you hidden riches in the secret places. của cải trong những nơi kín đáo, That you may know that I am the Lord. để các ngươi biết rằng chính ta là Đức And I Giê-hô-va, will call you by your name. Đức Chúa Trời của Israel, Đấng đã gọi đích danh người. I am the God of Ta là Đức Israel. Chúa Trời của Israel. But God has got treasures for us that are only found when we're in the darkness. Và Đức Chúa Trời dành sẵn cái của báu cho chúng ta, và của báu đó nó chỉ ở trong những cái nơi gọi là bí ẩn mà thôi. All of us as servants of the Lord will be, you know, it was like the 4 doves I spoke to you about the other day, you know. Tất cả chúng ta là các đầy tớ của Chúa, thì chúng ta giống như là 4 loại chim bồ câu mà tôi nói đến ngày hôm kia. Plenty of light, and we can be going through dark times. Có những lúc chúng ta trải qua cái thời kỳ gọi là thật buồn xuôi gió, có những lúc thì chúng ta phải nổi ba chìm. To try and explain this to you, what I'm meaning. Tôi cũng đã giải thích cái ý đó với quý vị rồi. Khi mà tôi nói All như vậy, the valuable things in the world today, where are they found? có ở trên thế giới của chúng ta có những cái điều rất là giá trị và chúng ta có thể tìm thấy chúng ở chỗ nào. Where's the oil found? Người ta tìm thấy dầu Where's ở the chỗ gold nào? found? Người ta tìm thấy vàng chỗ nào? Where's the silver found? Người ta tìm thấy bạc chỗ Where nào? are the diamonds found? Người ta tìm thấy kim cương chỗ Where nào? are the precious stones found? Và đá quý được tìm thấy chỗ nào? A list of things. They're all treasures. Chúng ta trải qua một danh sách gồm They're tất cả found những in cái the của báu. darkness of the earth. Người ta tìm thấy tất cả những cái của báu đó ở dưới cái nơi bí mật của lòng đất. And just like the treasures of God are found in the darkness of the earth, Của báu của Đức Chúa Trời được tìm thấy ở nơi bí ẩn dưới lòng đất như thế nào? treasures God has for you to experience that you'll only experience when you're going through times of darkness and difficulty. Vì có những của báu mà Đức Chúa Trời muốn quý vị kinh nghiệm, và quý vị chỉ có thể kinh nghiệm những cái của báu đó khi quý vị trải qua những cái thời kỳ gọi là tối tăm trong cuộc đời của My mình. phone rang at 3:30 this morning Sáng nay điện thoại của tôi đổ chuông lúc 3:30. and was the son of one of my closest friends, ministry friends. One of your friends. Yeah, it was the son of a Yeah. friend. Đó là con trai của một cái người bạn ở trong chiếc cuộc họp về Chúa. And I thought he had bad news about his father. Và tôi tin là cậu ta có một tin tức But không he có didn't tốt have bad lành. news. His mother passed away in the morning. Và cái tức là gì vợ của, And his father, who was a well-known minister in New Zealand, và cha của cậu là một mục sư nổi tiếng ở tại New Zealand. and has been, just in recent years, has been invited all over churches in Singapore and Malaysia because he moves in the prophetic realm. Ông này thì ở trong cái chức vụ gọi là tiên tri, và gần đây được mời đến rất là nhiều nước, và đặc biệt là ở Singapore và Malaysia. For 30 years in our college in New Zealand, every time we have a graduation service, twice a year, we have a presbytery, and this man comes down. He doesn't know the students, and then he prays over each one, and the messages that come out of his mouth are absolutely incredible. Và những sứ điệp mà người đàn ông này chia sẻ cho các sinh viên là người mà ông ta không hề biết ở trong trường Kinh Thánh của chúng tôi, tức là chúng tôi có cái lớp tốt nghiệp mỗi năm như vậy 2 lần. Và His son got my phone number to give me a ring because they would love me to be there for the funeral on Sunday, which I can't be at. I said I'm in Vietnam right now. the funeral of the wife. Yeah.
Thì khi người con trai của tôi thì cho cậu ta số của tôi, bởi vì họ muốn tôi đi tới cái đám tang của bà mục sư. Nhưng mà tôi nói bây giờ tôi đang ở Việt Nam mất rồi. I love him to be here and to be praying over each one of you. Và tôi chỉ muốn ông có mặt ở đây để mà cầu nguyện cho quý vị. But anyway, the treasures of darkness. Nhưng mà dẫu sao thì của báu ở nơi bí ẩn. That's one scripture. Đó là một câu kinh thánh. We could say that's worth $250,000, right? Và đó nó giá trị cả hàng ngàn đô And then la, cả triệu đô la, đúng không quý vị? something more. Nhưng mà Chapter 50, verse 10 and 11. chúng ta sẽ có thêm ở trong đoạn 50 Isaiah 50, 10 and 11. và 50 câu 10 và câu số 11. Who among you fears the Lord, the scripture says? Câu kinh thánh này nói trong các ngươi ai là người kính sợ Đức Giê-hô-va? Who among you honors the Lord? Who Ở tiếng khác là gì? obeys the Lord? Trong các ngươi những ai là người tôn trọng Chúa và nghe theo lời Ngài? It says, who among you fears the Lord? Kinh thánh nói gì? Ai là người kính sợ Đức Who Giê-hô-va? obeys the voice of his servant? Nghe theo tiếng của đầy tớ Ngài. Who is that one who can walk in darkness without any light? Người nào đi trong bóng tối và không có sự sáng Let him trust in the name of the Lord. thì hãy tin cậy danh Đức Giê-hô-va And lean upon his God. và nương cậy nơi Đức Chúa Trời mình. It's powerful instruction for his folk. Đây là những cái sự dạy dỗ rất là quyền năng cho chúng ta. Amen. It tells us here that even though you may be walking in the fear of the Lord, Và ở đây kinh thánh cho chúng ta biết là gì? Dẫu chúng ta bước đi trong sự kính sợ Chúa, times where you'll be in darkness. cũng sẽ có những lúc chúng ta ở trong sự tối tăm. But it says you'll be able to walk in darkness even though you don't have any light at all. Nhưng mà kinh thánh nói là gì? Dẫu trong bóng tối đi chăng nữa, không có sự sáng đi chăng nữa, chúng ta vẫn đi được. All you have to do is trust in the name of the Tất Lord. cả những gì chúng ta cần làm lúc ấy là tin cậy danh Đức Giê-hô-va, upon Him and rely nương upon cậy Him ở nơi Ngài và tựa vô Ngài to bring you through that time. để Ngài giúp quý vị vượt qua Bring you thời kỳ out đó glorious light. và Amen. dẫn quý vị vào sự And sáng you bring the treasures rõ ràng out with you vinh that hiển. you've learned in the secret places. Remember Psalm 91:1? Chúng ta đã nói về cái nơi gọi là bí mật dwells thi thiên in the secret place of the 91 Most High God câu số 1 will abide under the shadow of the là Almighty. những người ở dưới bóng cánh của đấng toàn năng, đúng không ạ? Ở trong nơi bí mật Dwells của in the secret Đức place. Giê-hô-va. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Nơi bí mật đó là chỗ nào? Đó là trong Cha, trong Con và trong Thánh Linh. So we have to spend time Để in chúng the ta presence of the Father, the Son, phải and the hết Holy thời gian ở trong sự hiện diện của Cha, của Con và Thánh Linh. Spirit. And then you'll hear them talking. Rồi chúng ta nghe David họ heard nói. them talking. Rồi David nghe họ David nói. heard the Father speaking to the Son and recorded it in Psalm Ông David nghe Cha 110. nói với con, ông nghe được quý vị và ông chép lại. Exactly what the Father said to the Son. Chép lại chính xác những gì Cha nói với con. And when you and I shut ourselves off, close the door, Jesus said every time you pray, close the Và Chúa door. Giêsu nói đó, khi mỗi lần các con cầu nguyện, các con đóng cửa lại, No distractions, không có sự phân tâm. and dwell in the secret place. Quý vị ở trong nơi kỷ niệm đó, And you'll hear the Lord speak to you, or Ah, you'll hear quý vị. the Father speak to you. nghe Or the Thánh Holy Linh. Spirit Quý vị nghe Cha nói, hoặc Chúa Giêsu nói, hoặc Thánh Linh nói I với quý vị. experienced a bit of it last night, and it was a wonderful moment for me. Và đêm qua là một giây phút rất là tuyệt vời cho tôi. I've hardly slept, you know. Ngày hôm nay tôi thấy hơi mệt một xíu bởi vì tôi hầu như là không có ngủ được. Now the third scripture Rồi câu kinh thánh thứ ba is in the book of Job. trong sách Job. Now did Job go through some darkness in his life? Yes, he did. Trong cuộc đời của Job có trải qua tối tăm không? I told you a few things about him the other day. Và tôi cũng đã nói với quý vị ngày hôm kia. But you remain faithful to God. Thì quý vị cứ trung tín với Đức Chúa Trời. So could I ask you a question? And if you respond, I want you to put your hand up. Và tôi đặt một cái câu hỏi cho quý vị. Nếu quý vị nào trả lời thì How xin hãy many giơ tay lên. of you want to discover the deep things of God? Bao nhiêu người trong quý vị muốn khám phá những điều sâu nhiệm của Đức Chúa Trời? If you want to discover the deep things of God, put your hand up. Nếu quý vị muốn khám phá những điều sâu nhiệm của Đức Chúa Trời thì hãy đưa tay lên. Amen. Amen. I've trapped you, haven't I? You have. Yes, I've trapped you. Tôi Welcome into the darkness. tôi gài bẫy quý vị đó, chào mừng quý vị bước vào bóng tối. Job 12 and verse 22. Chốt đoạn 12 câu 22 dám chơi dám chịu. He says we discover the deep things
out of the darkness. Rồi đoạn 12 câu 22. Ngài đưa những điều mầu nhiệm ra khỏi bóng tối. Hallelujah. Yes. Yes. Job 12:22. Very simple verse. Phơi bày sự trên trải sáng. Job went through so much of darkness in his lifetime. Job đã trải qua rất là nhiều bóng tối ở trong cuộc đời của ông. And he got to the end of his writing in Job 42, the last chapter, and he said, Rồi ở trong đoạn cuối cùng là 42 ông viết. I could have gone all the way through my life, Yes. only knowing of you by the hearing of Chúa ơi, my ear. con sống tới bây giờ đó, trước con chỉ được nghe về Ngài thôi. But now my eyes see you. Nhưng mà bây giờ mắt con được nhìn thấy Ngài. Dust and ashes. Và Chúa ơi, con ăn năn trong tro bụi. And through all of the darkness he went through, he remained faithful to God, folks. Ông vượt qua mọi tối tăm, mọi bóng tối như vậy đó, ông vẫn So giữ we sự will trung tín với Chúa discover Trời. these things of God out of darkness, Job tells us. Vậy thì chúng ta khám phá những sự mầu nhiệm của Đức Chúa Trời ở chỗ nào? Đó là gì? Từ nơi tối tăm đó con. Now, if you're not happy with the two I gave you in Isaiah and the one in Job, you probably don't think that's not worth $1 million. Có thể quý vị không thích mà quý vị nói con thấy ở trong Ê-sai và trong Job mấy câu Could này I đâu give có you giá, one where mấy câu đô la Jesus đâu. is speaking? Amen. Nhưng mà chúng ta hãy nghe những đây chính là điều The mà Chúa fourth Giêsu one nói. is Matthew 10 and verse 27. Rồi câu tiếp theo ở trong Ma-thi-ơ đoạn 10 Some câu of you 27. know it so well. Quý vị thì quá rành câu kinh thánh này rồi. Jesus said, whatever I tell you in darkness, Chúa Giêsu nói với các môn đồ của Ngài như thế nào? speak when you come into the light. Đoạn 10 câu số And what 27. you hear in the ear, Những gì ta nói với các ngươi the trong bóng context tối, of what he's saying hãy is in nói darkness. ra ngoài ánh sáng. Những gì các con nghe thì cầm trên tay, hãy công What bố you hear trên in the mái nhà. ear when you're in darkness, Những gì các ngươi you'll be nghe able to preach these things on the housetops. trong lúc những điều các ngươi nghe thì cầm trên tay, hãy công bố trên mái nhà. All of you and the week that's ahead of you, you're going to meet a lot of people living in darkness. Và quý vị ở đây trong những ngày phía trước đó, quý vị sẽ gặp rất là nhiều người sống And trong if bóng tối. you memorize these scriptures, there might be just even one of the four that could be an encouragement. Và quý vị sẽ nhớ những câu thế này, có thể là không nhớ hết nhưng mà có thể nhớ được một câu để mà khích lệ họ. And they can see that God has a purpose in what's taking place in their lives. Và họ có thể thấy được mục đích của Đức Chúa Trời ở trong chính đời sống của họ. Amen. Well, I'll take you into Isaiah 49 now. Bây giờ chúng ta qua Ê-sai 49. You ready to go a bit further? Quý vị có sẵn sàng để đi xa thêm không? Đi tiếp I không? love this passage. Tôi thích phân đoạn này vô Listen, cùng. O isles, unto me. 49, 1-6. Đoạn 49 bắt đầu từ câu số 1. Now, he wasn't really speaking to Jerusalem there because, you know, Jerusalem or Israel is not an island. Amen. Ở đây thì Chúa không hoàn toàn nói về Jerusalem hay là He's basically speaking to Israel. people who are far off. Amen. Bởi vì họ không phải là những hòn đảo mà Chúa đang nói về những cái dân ở nơi xa xôi. Listen, O isles, unto me, and hearken, you people from far. Hỡi các hải đảo hãy nghe tôi, hỡi các dân xa xăm hãy chú ý. Vietnam is far away from, amen, from Israel. Những nơi này thì cách xa And Jerusalem. New Zealand, we're the othermost part of the earth from Israel. Và chúng ta thấy họ là những cái nơi mà xa xôi nhất, đó tính là từ Jerusalem và New Zealand cũng trong số đó. And it's like Jesus speaking here through the writings of Isaiah to us. Và qua điều mà ông Ê-sai viết ở đây thì giống như thể là chính Chúa Giêsu đang phán. He says, the Lord has called me from the womb. Đức Giê-hô-va đã gọi tôi từ trong bụng You mẹ. and I know Jesus was called from the womb. Và chúng ta nhớ là gì? Chúa Giêsu Ngài được gọi từ trong lòng mẹ. The Word of God will tell you that you are called from the womb also. Lời Chúa sẽ cho quý vị biết rằng quý vị cũng được kêu gọi từ lúc còn trong bụng mẹ. In fact, Paul tells us in Ephesians 1:4 that we were in Christ before the foundation of the Và earth. thực ra ông Phaolô nói sao ở trong Ê-phê-sô đoạn 1 câu số 4, chúng ta đã được dựng nên chúng ta đã được Chúa biết, Chúa dựng, Chúa chọn từ trước khi sáng thế. You read from the bowels of my mother, has he made mention of my name? Ngài nhắc đến tên tôi khi tôi còn trong lòng mẹ. It's like the servant Jesus speaking here. Ở đây giống như là đầy tớ Chúa Giêsu đang phán, Called from the womb được gọi từ to trong be a bụng mẹ servant of the Lord. để làm đầy tớ cho Đức Chúa Trời. And
verse 2, Câu số 2. you get a picture of Jesus being like an arrow. Ở đây chúng ta thấy hình ảnh của Chúa Giêsu nó giống He như says là that một he has mũi tên. made my mouth like a sharp sword. Ở đây Chúa nói sao? Ngài khiến miệng tôi giống như thanh gươm sắc bén. In the shadow of his hand has he hid me. Che tôi dưới bóng tay Ngài. And he's made me a polished shaft. Ngài làm cho tôi như mũi tên nhọn. And then he says, in his quiver hath he hid me. Và Ngài cất tôi trong ống tên Ngài. And he runs through his whole life on earth, basically in a few words there to us. Amen. Và ở đây một vài lời thôi mà nhưng mà hầu như diễn tả được toàn bộ cuộc đời của Chúa Giêsu ở trên đất này. Doesn't it show you how we need the Old Testament writings? Bây giờ quý vị thấy mình cần sách vở I của think như thế most nào of chưa? you realize that in the New Testament, Và tôi hy vọng là phần lớn chúng ta đã nhận ra được rằng Jesus, when he was born, chúng ta chỉ đọc thấy về Chúa Giêsu lúc Ngài sinh ra, when he was 8 days of age, khi Ngài được 8 tuổi và 8 ngày, when he was a young boy about 2, khi Ngài được khoảng 2 tuổi, when Herod had heard that the Messiah had been born, khi mà Herod nghe được rằng Đấng Messi đã all được the sinh ra babies from 4 years under. và ông ra lệnh giết tất cả các bé trai từ The 4 wise tuổi men đến go on a trở journey xuống. following the star to look to find Và những thầy thông thái đã đi theo ngôi sao để mà tìm kiếm Ngài. the young boy. Đó, cậu bé. They came to a house. Star stopped over a house. Họ ngôi sao dừng lại ở trên một ngôi nhà, họ đi vào căn And nhà they đó saw Mary and it says the little boy. và họ thấy bà Mary và một cậu And they bé. came in and they bowed down and worshipped him. Họ đi vào, họ cúi lạy và Gifts thờ of phượng gold Ngài. and myrrh Họ dâng cho Ngài and frankincense. nào là một giường dịu hương. Then you don't read Wow. of Jesus again until he's 12 years of age. 12. Và chúng ta đọc câu chuyện mà Chúa Giêsu sống đến 12 tuổi. His mum and his stepfather took him up to Jerusalem. Và lúc đó mẹ của Ngài và cha dượng của Ngài đã dẫn Ngài đi lên Jerusalem để mà dự lễ vượt And qua. Jesus, as a 12-year-old boy, escaped from his mum and his stepfather. Lúc đó Chúa Giêsu là một cậu bé 12 tuổi, giống như là để mà chạy And trốn he cha went mẹ. into the synagogue and he Chúa was Giêsu sitting there đi vào nhà hội chủ ngồi with đó. what they call the learned doctors of religion. Và tại đó gồm những gọi là giáo sư tinh thông nhất về tôn giáo. Đó. And they were amazed at his answers. Và họ đặt họ They were amazed at his answers. và họ lấy làm kinh ngạc về những cái câu trả lời của Chúa And Giêsu. then Mary arrives Rồi sau đó bà Mary đến with her stepfather Joseph. và cùng với cha dượng là And he Joseph got a real tongue lashing from his mother. và bắt đầu Chúa Giêsu đã nghe những lời cũng có thể là hơi là bực mình bà Mary mà không có vui về cậu con trai của And you mình. know what he did as a 12-year-old boy? Và lúc 12 tuổi Ngài đã làm gì quý vị biết không? He submitted himself to his mother and to his stepfather. Chúa Giêsu gọi là vâng phục cha mẹ Many mình. 12-year-olds don't do that today. Và ngày hôm nay đó thì mấy cậu con trai 11, 12 tuổi không nghe lời cha mẹ đâu. Chúa Giêsu trở về Nazareth. Nazareth was a dirty town in those days. Vào ngày đó thì Nazareth là một thị trấn And dơ he bẩn vô cùng. remained there for the next 18 years of his life. Và Chúa Giêsu sống tiếp ở tại đó trong 18 And năm the tiếp New theo. Testament tells us nothing about what happened between the age of 12 and 30. Và Tân ước không có cho chúng ta biết bất cứ một cái chi tiết nào từ lúc Chúa 12 tuổi đến năm 30 tuổi. The Old Testament prophets were given revelation of what he would do. Còn các sách tiên tri đó thì cho chúng ta một cái sự mặc khải về những cái điều mà Ngài sẽ làm. You know, he went back with his parents there. Rồi chúng ta trở lại câu 18 ở đây. And then at some stage, you know, I'm sure Jesus would have been ready before 30, but he had to wait until the Father's divine moment, just like you and I. Tôi tin chắc chắn là gì vào những cái thời điểm nhất định nào đó trong cuộc đời của Ngài, Chúa Giêsu đã sẵn sàng rồi, nhưng mà Ngài vẫn phải chờ đợi thời điểm của Đức Chúa Cha. You know, he's got a sharp mouth now. He's got the word of God in his mouth, like an arrow. Lời của Đức Chúa Trời ở trong miệng của Ngài và nó sắc bén giống như là mũi tên. And then you see that the shaft of the arrow had to be polished. Và chúng ta biết là gì, mũi tên để được sắc bén thì phải được mài. He wasn't ready for ministry at the age of 12. Lúc mà 12 tuổi, Đức Chúa chưa sẵn sàng cho chức vụ. And when he went back into Nazareth, Khi Ngài trở về Nazareth, I tell you, there must have been a lot of polishing going on. chắc chắn là gì có rất là nhiều đúng không? Kia sự mài ở tại đó. If you know anything about archery today, Nếu ngày hôm nay quý vị không có nghĩ về gọi là cái cung tên, mũi no tên, matter how skillful the archer is,
if the shaft of the arrow is not smooth, dù cung they'll thủ never be có able to tài fire giỏi into the bullseye. đến giỏi đến đâu đi chăng nữa, nhưng mà nếu cái mũi tên không có được mài á, So for a period of thì không time, có tác dụng. from 12 to 30, he was in the quiver of his father. Vì thế từ năm 12 đến 30 tuổi là Chúa Giêsu ở dưới cái sự bảo vệ che chở của cha And mình. then when he was 30 years of age, Và khi Ngài đã 30 tuổi, hallelujah, Hallelujah, he comes out of the quiver and he puts him in, it's like God puts him into the bow and shoots him into flight. Ngài bắt đầu đặt Ngài trên một cái cung tên, Ngài giống như con mũi tên và cha Ngài bắt đầu bắn đi. So in verse 2 in Isaiah 49, Rồi trong He's made Ê-sai my mouth like a sharp và sword. 49 câu 2, Ngài khiến miệng tôi giống như thanh đường sắc bén, đè tôi dưới móng tay Ngài, Ngài làm cho tôi như mũi tên nhọn, In his quiver has he hid me. và cất tôi trong ống tên của Ngài. And then he said unto me, You are my servant, O Israel. Ngài phán với tôi, hỡi Israel, I will be con là glorified. đầy tớ tao, ta sẽ được tôn vinh với So con. we see that God is only glorified in his servants folk. Amen. Và quý vị thấy không, Đức Chúa Trời chỉ được tôn vinh trong đầy tớ của Ngài mà thôi. Amen. Yeah. I'll mention also in verse 4 there. Tôi cũng có đề cập đến câu số 4. And then prophetically, it's like Jesus speaking and said, Have I labored in vain? Đây giống như là một lời tiên tri mà Chúa Giêsu nói, tôi đã Have làm I việc spent đúng all of my không? strength and all of my effort for so little and in vain? Đã tốn sức vô ích và không kết quả sao? Yet I'm going to leave my work with my God and I'm going to continue on to serve Him. Nhưng Đức Giê-hô-va sẽ xét công minh cho tôi, Đức Chúa Trời ban thưởng cho tôi và tôi sẽ tiếp tục làm công Now việc just của mình. meditate on those few words for a moment. Tôi muốn quý vị hãy suy ngẫm vài lời này. I meet a lot of pastors today who kind of feel that they've been laboring in vain. Tôi gặp rất là nhiều mục sư ngày hôm nay So và much of their strength họ for so cảm thấy little. giống như thể họ đã dốc sức, dốc lực nhưng mà lúc And cầu. you can encourage them around that verse of scripture. Và quý vị có thể sử dụng câu thánh này để mà khích lệ họ cứ tiếp phục vụ Chúa đi, cứ phục vụ Chúa đi. Amen. When he was taken to the cross. Chúng ta tưởng tượng xem khi mà Chúa Giêsu được đem lên thập tự giá, Ngài tranh chiến ở trên cái ngọn đồi kia, lúc Ngài cảm thấy như thế nào? Where were his followers? Where were his disciples? Các môn đồ của Ngài ở đâu? The only one that went to Calvary along with him was John. Người duy nhất đi lên đồi của với họ đó là ông sứ đồ Giăng. Những người còn lại ở đâu? Jesus, of course, gave up his deity and became a man. So do you think possibly those words in verse 4 might have washed over his mind? Have I labored in Chúa Giêsu đã bỏ đi thần thánh của Ngài để trở thành con người. Chúng ta tưởng tượng xem và chính những cái lời này đúng không? Nó được gợi nhớ ở trong tâm trí của Chúa Giêsu. No, he's not going to continue. Nhưng mà Chúa nói ta sẽ, Đức Chúa Trời sẽ xét công việc của ta cách công minh, còn phần của ta cứ tiếp tục làm. Quite a passage of scripture. Một phần đoạn kinh thánh vô cùng là tuyệt I'll vời. finish in a few moments here. Tôi sẽ xem tiếp thôi. Chapter 50, verse 10. Đoạn 50 câu số. Who is among you that fears the Lord, Câu kinh thánh nói như thế này. that obeys the voice of his servant? Còn các ngươi, ai là người kính sợ Đức Giê-hô-va, nghe theo tiếng của đầy tớ Ngài? That walks in darkness and has no light. Người nào đi trong bóng tối và không có sự sáng, Let him trust in the name of the Lord. thì hãy tin cậy danh And Đức let him lean Giê-hô-va upon his God. Amen. và nương tựa nơi Đức Chúa Trời mình. Amen. Amen. Yeah. Yeah. Now in Isaiah chapter 9, we're not going to go back there, Chúng ta but trở lại. we read there of a people living in great darkness. Ở trong Ê-sai đoạn 9 chúng ta không quay lại, nhưng mà chúng ta thấy có người dân sống trong bóng And tối. all of a sudden they see a great light. Rồi thình lình một cái họ thấy ánh sáng lớn. They see the servant of the Lord, Họ thấy đầy tớ whom the của Father Giê-hô-va lights. là đấng mà Cha lấy làm việc And đầu. that was at his first coming. Và điều đó nói về sự đến đầu tiên của Chúa Giêsu. Now with his second coming at hand, Và khi mà sự trở lại của Ngài the đã đến nations gần, today are sitting in darkness. thì họ cũng ở trong ngồi trong cái sự tối There's a tăm lack của of bóng tối. good leadership in the nations of the world. Yes. I'm saying yes. Thì chúng ta thấy là gì ngày hôm nay các lãnh đạo ở trên thế giới. Amen. Amen. And what we need to see arise now
are the manifested sons of God in the earth. Và Amen. điều mà chúng ta cần thấy ngày hôm nay đó chính là sự bày tỏ về các con trai và con gái của Chúa ở trên đất này. So quickly into Isaiah 52, we're going to have time to pray. Chúng ta đi nhanh ở trong Esai đoạn 52 để chúng ta As còn có thời gian Isaiah cầu was nguyện. prophesying, Ông Esai đang nói tiên tri he continues to hit a higher note each time. và cứ mỗi lần như vậy đó ông đều viết hoa lên. And it goes from here right down to the 66th chapter, the last chapter. Và từ đây đó đi thẳng đến đoạn cuối cùng là 66. And I put down in my notes, you know, that this prophecy, the whole book of Isaiah is like a prophecy to us, and it's like a miniature Bible. Và sách Esai đó toàn bộ giống như là lời tiên tri đối với chúng ta và trong đó chứa hầu như là cả kinh thánh. There are 66 books. Kinh thánh của chúng ta thì có 66 sách. In the book of Isaiah, you've got 66 chapters. Và sách Esai nó có 66 chương. And it falls into two clearly defined sections. Và rõ ràng thì chúng ta có thể chia sách này ra làm hai 39 phần. chapters in the first section. Và phần đầu tiên thì có 39 chương. 27 chapters in the last section. Và phần cuối, phần sau đó thì có 27 chương. There's 39 Old Testament books. Tức là như vậy, 39 chương thì nói về 39 sách Cựu Ước, còn 27 chương nói về 27 sách Tân Ước. Vì thế trong sách này chứa đựng cả kinh thánh. And at the end of the 52nd chapter, you find it says there how that, talking about Jesus, how his visage was marred more than any other person Isaiah saw. He was barely recognizable as a human being. Và trong chương này thì ông Esai mô tả sự đến của Chúa Giêsu và cái sự cố vinh của Ngài đó là gì? Ngài bị đánh đập và đến nỗi không còn nhận ra Ngài là người. The 53rd chapter that we looked at a little bit the other day, communion in church. Yes. Amen. Amen. And but what happened there? Và điều gì xảy ra ở tại đó? When Jesus died, Khi mà Chúa Giêsu chết, at the end of chapter 53, cuối của chương 53, you'll notice, and this is very important, quý vị thấy điều này vô cùng là quan trọng. that we're reading about, the Son Người con trai mà chúng ta đang đọc becomes sons. đã trở thành các con trai. The servant becomes servants. Đầy tớ trở thành các đầy Right tớ. through to the end of the 66th chapter. Và cho đến kết thúc của chương số 66. Liên tục nói cái điều này. Now we know what happened in the 53rd chapter, so I won't take you through that. Chúng ta biết những gì xảy ra ở trong đoạn 53 cho nên chúng ta không có đi Until vào. now I put down it's been a servant, but at the end of 53 and on to the other chapters, the servant becomes servants plural. Amen. Và từ đoạn 53 trở đi đó chúng ta thấy là đầy tớ lúc đầu thì là số ít nhưng And mà this causes my spirit to leap within me, folk. Amen. sau đó thì trở thành các đầy tớ là số nhiều. Chapter 3 telling you his death, his burial, his resurrection. Đoạn 53 đó thì nói về sự chết, sự chôn và sự sống lại của Ngài. With the divine intent that you and I will become his servants. Để làm gì? Đây là ý định thiên thượng của Đức Chúa Trời để quý vị và tôi trở thành các đầy tớ của Ngài. Ngài làm điều này cho chúng ta. You can draw a line after chapter 53. Và sau đoạn 53 đó quý vị có thể bay cao như Chúa Trời làm. Hallelujah. Bởi vì tớ nhờ đời của Chúa Tha many sons. và nhờ một con trai của Chúa Trời mà trở thành nhiều con trai. Many Một servants. đầy tớ trở thành các đầy tớ. And then in 54, Rồi đoạn 54 it's very quickly now, chúng ta nói nhanh. I love it. It talks about righteousness. Đoạn này nói về sự công bình. In righteousness you will be established. Các ngươi sẽ được vững như lực trong You sự will công be bình. far from oppression. Và các ngươi sự áp bức sẽ And tránh you xa will các not người. fear. Và các ngươi chẳng hề sợ You hãi. will be far from terror. Và tất cả sự kinh hãi sẽ cách xa các người. Yes. What a word that we need for this hour. Đây chính là lời mà chúng ta cần cho cái thời đại này. We didn't even have the word terrorism in our vocabularies a few years ago, you know. Thực ra đó, cách đây vài năm từ điển không có cái chữ terror trong tiếng Anh quý vị. All over the world, people are afraid of terrorism. Nhưng mà ngày nay đó người dân khắp thế giới người ta sợ cái chữ là terrorism, tức là khủng bố. But God is giving a promise to His Nhưng mà servants Chúa here. Ngài hứa với các đầy tớ của Ngài He ở says đây. in 54:14, in righteousness you will be established. Chúa nói trong câu số 14 đó quý You'll be vị. far from
from oppression. Người sẽ được lập vững trên sự công chính. Người sẽ thoát khỏi sự áp bức. And from terror. Chẳng sợ hãi, người sẽ thoát khỏi sự kinh hãi, tức là khủng Shall bố. not come near you. Đó, vì nó sẽ không đến gần người. And then verse 17, most of you will know it off by heart, I'm sure. Rồi, tất cả quý vị đây hầu như là quý vị đều thuộc lòng câu số 17. Against you will prosper. Nhưng tất cả các vũ khí được chế tạo để chống lại ngươi đều không thành công. Every tongue that shall rise up against you in judgment you shall condemn. Ngươi sẽ định tội mọi lưỡi nổi lên kiện cáo người. This is the heritage Đó chính là cơ nghiệp của các đầy tớ Đức Giê-hô-va. and their righteousness. Vì sự công bình của họ do ta ban cho Đức Giê-hô-va phán vậy. Hallelujah. Amen quý vị. So obviously the servant of the Lord is not like a doormat. Vì thế chúng ta thấy là gì? Đầy tớ của Chúa Trời không phải là đúng không, cái miếng xẻ rách để người ta đạp lên. We often think of servants being sort of, you know, downcast sort of people, you know. Thường á mình nghĩ mình là những con người giống như là lòng ngoài đi. Thường mình nghĩ như vậy. How do you condemn a tongue that rises up against you, folks? Làm sao để mình có thể định tội lưỡi nổi lên kiện cáo chúng ta? You become like Jesus, you say nothing. Quý vị trở nên giống như Chúa Giêsu. Đó là gì quý vị? Không Well, có I say gì that nói. again. How do we condemn a tongue that rises up? Làm sao để chúng ta định tội mọi lưỡi nổi lên kiện cáo chúng ta đây? You say nothing. Mình không nói gì hết. And that does it. Và chỉ cần như vậy là nó được vô cùng. Quý vị hãy thử làm đi. This is your heritage as a servant of the Lord. Đây chính là cơ nghiệp của quý vị khi quý vị là đầy tớ của Đức Giê-hô-va. So we're getting close to the end, 56. Rồi chúng ta sẽ kết thúc trong đoạn 26 câu 1 và câu 2. Thus saith the Lord, Đức Giê-hô-va phán: keep your judgment and do justice. Hãy giữ điều chính trực và thực hành lẽ công My bình. salvation is near to come, Vì sự cứu rỗi của ta đến gần. and my righteousness is going to be revealed. Sự công chính của ta sắp được bày tỏ. Blessed is the man that doeth this. Rồi câu số 2, phước cho người làm điều The này, son of man that lays a hold on this. và phước cho con cái loài người That nắm keeps giữ the nó. Sabbath from polluting it. Tức là những người giữ ngày Sa-bát không And xúc keeps phạm his ngày ấy hand from doing any và evil. giữ tay mình khỏi mọi điều ác. Oh, I tell you, Isaiah 56, incredible chapter. Chương 56 là một chương phi thường vô cùng. When you're doing things in your own strength, you are polluting the Sabbath. Khi quý vị làm mọi việc bởi sức riêng thì quý vị đang xúc phạm ngày Sa-bát, quý vị làm cho nó bị ô nhiễm đi. So God gives His servants a different name in verse 4. Rồi trong câu số 4 đó, Chúa mỗi đầy tớ Chúa đặt trong And cái it tên. can confuse you, but I can really help you on it if you just give me Really? a few moments here. Đọc cái này thì quý vị thay đổi, nhưng mà tôi sẽ giúp đỡ quý vị. For thus says the Lord to the eunuchs, Vì Đức Giê-hô-va phán thế này: they keep the Sabbaths những người bị and hoạn nạn, choose the things that please những me. người bị hoãn đó mà giữ các ngày Sa-bát ta. So your true servant will be obedient to the Sabbath. Đó. Amen. You won't pollute the Sabbath. Cho điều đẹp lòng ta giữ Know các the dấu day ta. of rest, know the day that we go into fellowship at Chúng the ta- church, etc. Chúng ta biết người đầy tớ thật ra là cái người không xúc phạm ngày Sa-bát, biết khi nào nghỉ, biết khi nào đi nhóm, biết khi nào đi lễ. Always choose the things that please Him. Có nghĩa là gì? Chúng ta luôn luôn chọn điều làm cho Chúa You're going to hài have a lòng. lot of choices in the days that are ahead, folk. Amen. Ngày mà chúng ta sống phía trước tới đúng không? Còn rất là nhiều lựa chọn Then để in chúng ta. verse 5 He says, even them Rồi, câu số 5 Chúa nói: will I give in my house, ta sẽ ban cho họ một chỗ trong nhà ta. and within my walls a place. Rồi trong các tường thành của ta. And I'll give you a name better than the name of Ta sons sẽ and cho họ daughters. một danh tốt hơn danh của con trai, con You gái. know that was in the Bible. Quý vị biết cái này không trong Kinh Thánh đâu. God's got a name for you better than the name of being a son or a daughter. Chúa ngài có một tên gọi cho quý vị và tên đó còn tốt hơn là tên của con trai và con gái. never be cut off. Và tên đó sẽ ban cho họ là một danh đời đời chẳng hề bị mai một. What he calls the eunuchs here, a place and a name. Và Chúa gọi người này đó bị hoạn ở đây và Chúa đặt tên cho cái người Now này. you can have a wrong impression of what a eunuch is. Có thể quý vị khi mà mình nghĩ về người bị hoạn đó là mình có một cái ấn tượng không có tốt lắm. But I tell you Nhưng mà tôi that nói với quý vị, Jesus gives a wonderful teaching on eunuchs. Chúa Giêsu có một sự dạy dỗ vô cùng là tuyệt vời về hoạn quan. Matthew 19, 11 and 12. Ở trong Ma-thi-ơ đoạn 19 câu 11 và 12, He said to them, Chúa nói với họ, all men will not be able to receive the same. Chúa nói như thế nào quý vị? Hallelujah, thì con mở Kinh Thánh It's đã. only to those whom it's given.
Đoạn 11 và 12, những người đáp không phải ai cũng có thể nhận được lời này đâu, song chỉ có những người được ban cho mà thôi. Then he talks about three kinds of eunuchs. Rồi Chúa Giêsu mới nói về 3 kiểu người bị hoạn. For there are some eunuchs who were so born from their mother's Có womb. người thì bị hoạn từ lúc mới sanh. In other words, they were born like a eunuch in the sense that they would never be able to reproduce life. Có nghĩa là gì? Những người này bị hoạn bẩm sinh và không thể sinh sản. And then he talks about another group, and there were some eunuchs who were made eunuchs by men. Rồi có một nhóm thứ hai là những người bị hoạn bởi tay người ta. And you know, you read about that happening in the Old Testament times, you know. Và điều này xảy ra trong thời Cựu Ước. What they did to eunuchs, and they had them look after the woman after they'd had an operation, amen. Và có nghĩa là gì? Những người này phải trải qua phẫu thuật. Và But even in Christian circles today, there are men, like if a believer comes under the religious teachings of certain people, amen, they're made ineffective. They become like a eunuch, being made that way by man, you know, and they've never been able to reproduce life. Và ngay cả trong vòng của tôn giáo ngày hôm nay đó, có những người ở trong tôn giáo đó, khi họ muốn được hầu bị Chúa, kết quả thì họ là bị hoạn bởi tay người ta, họ không thể sinh sản được. And there have been eunuchs who have made themselves eunuchs for the kingdom of heaven's sake. Và có những người tự hoãn vì có vương quốc thiên đàng. And then he says, he that's able to receive it, please receive it. Chúa mới nói đó, người nào nhận được những lời này thì nhận đi. You see, Jesus, amen. Chúa Giêsu đâu có về. He never married, he never had a child. Chúa Giêsu không lập gia đình và không có Look at con. the life look at how he reproduced his life, amen. Nhưng mà quý vị thấy Chúa Giêsu ngài sinh ra nhiều cuộc He đời. made himself as a eunuch for the kingdom of heaven's sake. Chúa tự hoạn vì cớ vương quốc He thiên gave đàng. everything wholeheartedly to God. Ngài bỏ lại tất cả mọi sự, ngài bỏ trọn lòng vì cớ Đức Chúa And Trời. if you and I will do that, Nếu quý vị và tôi làm điều đó, we're going to see great reproduction. chúng ta sẽ thấy God's năng suất about vô ready cùng. to reproduce you people that are in this room here today. Amen. Và qua quý vị You ngày are hôm nay trong căn phòng này, well reproduced. Chúa sẽ sinh sản thêm nhiều qua quý vị. Hallelujah. And so you make yourself a servant. Vì quý vị hãy làm cho mình Kingdom of heaven. thành một đầy tớ thật của nước thiên And đàng. you will always then choose the things that will bring pleasure to Và God. quý vị phải luôn luôn cho những điều làm cho Chúa hài lòng. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yeah. All right, I've got to close, but the Lord. Đức Giêsu và phán: The heaven is my throne. Trời là ngai The của earth ta, is my footstool. đất là bể chân ta. Where is the house that you're building to me? Các ngươi sẽ xây nhà như thế nào cho ta? And where is the place of my rest? Nơi nào sẽ làm chỗ nghỉ ngơi cho ta? For all these things have my hand made. Tay ta đã làm ra mọi điều này, And all these things have been, saith the Lord. và tất cả đều hiện hữu. Chúa And phán then như he vậy. tells us, but to this man will I look. Và Chúa nói đây là người mà ta nói What xem. man is God looking towards today? What man is Ngày hôm nay God Chúa looking nói towards? xem, Chúa nhìn xem cái người nào. Người nào Even to him that is of a humble là and người contrite spirit, khiêm nhường và có tâm linh không hối, and who trembles người run sợ at my word. khi nghe lời ta phán. No, we don't know much about trembling at the word of God, do we? Chúng ta không có biết nhiều về cái ý nghĩa của cái việc chúng ta run sợ trước lời của God Chúa is Trời. looking for us Nhưng mà Đức Chúa Trời đang nói xem chúng ta to be of a humble để chúng ta and broken spirit. trở thành những người có tâm Have a linh khiêm proud nhường, spirit, amen, có tâm and linh a không hối, contrite spirit, là những and người will tremble at His word. run sợ trước lời của Ngài. Want to be obedient to His word. Chúa muốn chúng ta vâng theo lời của Ngài. And Amen. then jump to verse 14. Rồi chúng ta nhảy xuống câu số 14. And Isaiah the prophet cries out and says, Chính and xác when luôn. you see this, Các ngươi sẽ when thấy you see people becoming like this, khi quý vị nhìn thấy người ta được như thế your này. heart will rejoice, Tại sao? Các ngươi sẽ thấy và lòng hớn hở. and your bones will flourish like a herb. Xương cốt các ngươi sẽ nảy nở như cỏ non. And the hand of the Lord will be made known to His Tay saints, Đức Giê-hô-va sẽ được bày tỏ cho các đầy tớ Ngài. and His
indignation will be known towards his enemies. Và Ngài sẽ nổi thịnh nộ cùng kẻ thù Ngài. To me, this describes the church. Và đối với tôi, điều này mô tả hội thánh. It's the joy of the whole earth. Amen. Và sự vui mừng sẽ lan tràn khắp đất này. A church, a people in the very image of Jesus Christ. Và đây chính là chân sự là hội thánh mà giống y hệt ảnh tượng của Chúa Giêsu Christ. Make themselves servants simply because He is a servant. Là những con người tự làm cho mình trở nên những đầy tớ chỉ vì cớ Chúa là đầy tớ của chúng ta. Rồi, The servant is multiplying. He sees a seed. Ở trong đoạn 53 đó chúng ta thấy Chúa Giêsu thấy hạt, ông Mê-sai thấy hạt giống của Chúa Giêsu được nhân công lên. Remember in the 53rd chapter when Jesus was suffering on the cross? Chúng ta thấy ở trong đoạn 52 năm đó khi mà Chúa Giêsu được dâng lên trên thập tự giá, He saw his seed. thì Ngài nhìn thấy những cái dòng dõi của Ngài. And he knew his seed would carry on his days on earth. Và Chúa Giêsu thấy là gì? Dòng dõi của Ngài sẽ tiếp tục những ngày của Ngài ở trên đất này. And there's been that faithful part of the seed of Jesus from the time Jesus died on the cross. Và chúng ta Where we are today. nhờ cái dòng dõi đó và những dòng dõi trung tín mà chúng ta được ở đây ngày hôm nay. So I close by saying to you, as you develop the Spirit, Và tôi kết thúc và tôi nói cái điều này với quý vị. can I put it this way? Để tôi nói như thế này. You may not have understood everything I've said, Có thể quý vị không có hiểu hết mọi điều mà tôi đã nói, but you can understand this. nhưng mà điều này thì quý vị có thể hiểu được. He who would be great, let him be a servant of all. Người nào muốn làm lớn thì hãy làm người phục vụ mọi người. Develop the kind of spirit that says, I will be a servant. Chúng ta hãy phục vụ một tâm thần và nói rằng tôi sẽ là một người lãnh đạo có tinh thần đầy tớ. Tôi sẽ quan tâm tới lợi ích của anh em mình. I will make myself of no reputation. Và tôi sẽ bỏ đi danh tiếng của mình. I'll make myself a servant for the kingdom of heaven. Và tôi sẽ làm cho mình trở thành một đầy tớ trong nước Chúa. I will wash my brother's feet. Tôi sẽ rửa chân cho anh em mình. As you develop this sort of spirit, Thì quý vị phát triển tâm thần này. and all of these promises in the book of Isaiah, Rồi thì tất cả những lời hứa này trong sách Esai and the magnitude of what he saw and what he spoke, và tầm mức về điều mà ông Esai đã nhìn thấy, đã nói those đến, promises will tất come cả to những pass. lời hứa này sẽ được trở nên ứng nghiệm. And those who are known as servants Ứng nghiệm cho ai? Cho những người nào được Chúa biết đến là những người đầy tớ thật của Ngài. And I'll finish with that beautiful verse you've heard 3 times from there. 1 John 4:17. Bây giờ tôi sẽ kết thúc ở trong Giăng nhất đoạn 4 câu số 17. Herein is our love made perfect. Giăng nhất đoạn 4 câu số We 17. may have boldness in the day of judgment. Ở trong ngày phán xét, Because as He is, so are we in this world. với điều này thì yêu thương được trọn vẹn trong chúng ta để chúng ta được vững tâm trong ngày phán xét. Vì Ngài như thế nào thì chúng ta cũng thể ấy trong thế gian này. It's the desire of all of our hearts that we will be just like you are while we're still here in this world. Ở Cha, điều lòng chúng con ước cao đó là chúng con được trở nên giống như Ngài And khi that's Ngài what còn ở the trên đất này. Apostle Paul tells us Jesus is waiting for. He cannot come until there's been a manifestation of the sons of God on the earth. Và ông Phaolô cho chúng ta biết rằng Chúa Giêsu chưa có thể trở lại bởi vì Ngài đang chờ sự bày tỏ sự hiện ra của con trai và con gái của Ngài trên đất này. I believe over the next few years we'll see that taking place. Và tôi tin là gì trong vài năm tới chúng ta sẽ thấy điều này xảy ra. God be all glory. Và nguyện mọi sự vinh hiển thuộc về Đức Chúa Trời. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.